Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ công thức làm bánh ống lá dứa nha. Đặc biệt lắm, mình chỉ cần một miếng lá chuối thôi à. Bánh cho ra y chang như bánh ống khuôn luôn mà không cần khuôn. Trước hết thì mình chuẩn bị bột. Mình dùng đây là 300g bột gạo. Thì bột gạo các bạn dùng loại mịn. Các bạn dùng hiệu nào cũng được nha. Tí xíu muối. Và đây là 150g đường. 150ml nước lá dứa mình xay rồi cái để tủ lạnh á, cho nó lắng xuống nó có màu đẹp. 150ml nước cốt dừa. Và đây là cái phần xác thì mình dùng 50g nha, xác dừa đã lấy hết nước cốt. Rồi sẽ pha bột, cho hết bột gạo vô. Mình cho đường vô luôn. Muối nè. Rồi mình sẽ trộn sơ ha, cho phần bột cũng như là đường á, nó hòa lẫn với nhau trước rồi mình hãy cho nước lá dứa vô để trộn. Nước lá dứa này á, mình chọn cái phần nó đậm màu nè thì nó đậm. Nước lá dứa này á, các bạn chọn cái lá mà nó già thì nó đậm màu. Và mình để tủ lạnh nó lắng được cái nước trong ở trên á, mình chắc bỏ đi thì cái nước ở bên dưới nó rất là đậm và đẹp nữa. Tiếp theo thì mình cho nước cốt dừa vô. Và cái lượng nước cốt dừa này á, các bạn cho vô từ từ nha. Tùy theo cái độ hút nước của bột cho nên mình cho vô từ từ rồi cái mình bóp đều nó ra. Trộn xong hết thì bắt đầu bột của mình nó sẽ tụ thành những cái cục nhỏ nhỏ như nè. Thì các bạn có thể cho vào cối xay cũng được nữa cho nó đều. Bây giờ thì mình sẽ rây lại nha. Nếu xay bằng cối á, thì nó đều mịn thì khỏi phải rây. Còn mình trộn bằng tay á, thì mình rây. Rây lại như vậy nè thì phần bột của mình nó cũng đều nữa. Các bạn chọn cái rây mà nó hơi thưa thưa nha. Mình rây cho nó nhanh. Cho nó lọt xuống hết luôn thì phần bột nó đã mịn rồi đó. Nếu như các bạn lỡ trộn mà nó hơi ướt một chút á, thì mình cho thêm tí xíu bột gạo khô nữa cũng được. Mình rây cho hết cái phần bột này qua cái thau. Thì phần bột của mình nó sẽ tơi rời vậy nè. Và mình sờ vào nó có cái độ ẩm ướt nha, chứ nó đừng có quá khô. Rồi bây giờ mình sẽ cho ngược trở lại cái thau lớn. Các bạn thấy á, mình sờ tay vào mình thấy nó hơi ẩm ẩm và mình bóp vô á, nó dính dính thì mới được. Sẽ cho hết cái phần xác dừa này vô. Đây là cái xác dừa mà dừa gám nha. Thì mình ăn vô nó không có bị xảm. Mà các bạn chọn cái xác dừa khô á, thì nó hơi xảm. Mình sẽ trộn thật đều lên. Rồi phần bột của mình như vậy là được rồi ha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị lá chuối. Đây là những cái miếng lá chuối mình đã xé sẵn vậy nè, khoảng một ngón tay. Lau chùi hai mặt lá cho sạch rồi mình quấn nó lại. Quấn giống như cái ống vậy đó. Các bạn sẽ cố định bằng cây tăm ghim. Vậy là xong một cái khuôn bánh ống rồi nè, không cần khuôn. Đơn giản ha. Rồi mình để qua một bên. Tương tự thì mình sẽ quấn tiếp những cái phần lá còn lại. Các bạn làm vậy đi, cái bánh ống của mình nó ra y chang như bánh ống khuôn luôn á. Và nó thơm mùi lá chuối nữa. Rồi mình sẽ ghim cái tăm vô. Rồi vậy là xong rồi nè, hai ống. Mình làm xong hết rồi nè, những cái ống lá chuối. Các bạn dựng đứng mà cho nó đứng lên vậy thì cái bánh không có bị ngã. Mình lót ở dưới là cái miếng lá chuối luôn. Và xong các bạn sẽ dựng nó đứng nó lên. Nếu mà cái nào mà nó hơi nghiêng á, thì cắt nó lại để cho nó đứng. Nếu mà nó nghiêng các bạn cho bột vô là nó bị ngã. Mình chót xong hết rồi nè. Thì nó đứng và nó đều nhau. Mình sẽ dùng cái nắp chai á, cắt ra. Cái miệng chai á, cái mình cắt ra thành cái quặng. Và mình để vô trong những cái ống này. Các bạn sẽ múc bột vô. Phần bột của mình nó làm xong thì mình nhớ đậy lại cho nó đừng có bị khô. Trong thời gian mà các bạn quấn lá chuối á, mình cho nó đầy những cái khuôn ngang cái miệng thôi. Mình sẽ làm tiếp những cái khuôn còn lại. Đừng có cho nó mà đè nó quá nha. Mình chỉ cho nó vô cho nó đầy và nó xốp xốp thì cái bánh của mình ra nó mới xốp. Làm xong hết rồi thì bây giờ sẽ đem bánh này đi hấp. Bắt sẵn nước sôi thì các bạn sẽ hấp bánh trong vòng 15 phút.
Sau 15 phút thì bánh nó chín rồi. Rất là thơm mùi lá dứa và nước cốt dừa. Bánh chín thì mình sẽ lấy bánh ra. Bánh này thì các bạn ăn nóng nó sẽ ngon hơn, vì nó có cái độ xốp và nó thơm. Y chang như cái bánh mà có khuôn luôn á. Đây, những cái bánh ống lá dứa của mình đã sẵn sàng rồi nè. 300g bột thì mình làm ra được bao nhiêu bánh nè. Bánh này thì mình đã nêm đường dừa vô trong rồi, cho nên các bạn không cần ăn thêm đường dừa. Bánh rất là xốp và mềm, xốp xộp luôn á, cầm lên nó nhẹ tay. Thơm quá các bạn ơi, nó thơm mùi lá dứa nè, và nó béo nước cốt dừa nữa. Ăn vô cái dừa sát á, nó thơm thơm và nó giòn giòn. Ngon lắm luôn, không hề thua bánh ống mà làm bằng khuôn nha. Làm cách này nó dễ nữa. Thì trước tiên mình sẽ dùng 200g bột gạo. Bột gạo này thì mình dùng cái loại bột gạo lọc và mình đong bằng cái chén nè, là một chén dung trùng, vậy là 200g. Rồi mình dùng thêm 50g dừa nạo. Dừa nạo này thì các bạn dùng nạo máy á, cho cái dừa nó nhuyễn ra nha. Còn nếu mình nạo mà hơi to thì các bạn xay hoặc là băm lại cho nó nhỏ. Rồi mình dùng thêm 100g đường cát. Đây là lá dứa. Lá dứa này á, thì các bạn dùng cho mình khoảng chừng 7 tới 10 lá để mình đem xay. Nếu mà chọn cái lá nào mà nó già thì các bạn xay nó sẽ ra được cái nước màu đậm. Còn nếu mình dùng cái lá non á, thì nó chỉ thơm thôi, nhưng mà cái màu nó không được đậm. Rồi các bạn đem xay nha. Mình xay xong á, thì mình lược sát rồi mình sẽ dùng 100ml nước cốt lá dứa này. Rồi mình sẽ để đây, mình bắt đầu mình pha bột. Các bạn cho hết 200g bột gạo vô cái thau nha. Rồi mình cho thêm 100g đường cát vô. Cho hết cái phần dừa nạo mình chuẩn bị vô đây. Mình sẽ cho thêm một chút xíu muối để cái bánh nó ngon và đậm đà. Rồi đây là cái dừa đó các bạn. Dừa này á, là dừa mình ép, là nước cốt không có nước nha, nước cốt đặc luôn á. Thì mình cho vô tủ lạnh á, nó đông lại. Các bạn sẽ lấy cho mình một muỗng canh dung vậy nè, là khoảng 10g nước cốt dừa đặc hay là kem dừa đó. Mình sẽ cho vào bột để cho nó béo ngon hơn. Các bạn trộn cho nó thật là đều. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu mình nhồi bột nè. Mình cho nước lá dứa vô đây, các bạn cho vô từ từ. Thì 100ml nước lá dứa, nhưng mà các bạn sẽ cho từ từ, bởi vì mỗi loại bột nó sẽ hút nước khác nhau. Bột cũ thì nó sẽ hút nước nhiều hơn. Mình sẽ cho vô và mình bóp cho nó đều. Rồi mình cho vô hết rồi nè các bạn. Mình đã bóp rồi nè. Cái bột của mình lúc này nó sẽ có cái dạng hình cục to to vậy nè. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái gay để mình gay nó lại nha. Thì mình dùng hết 100ml nước lá dứa luôn á. Mình sẽ gay nó lại. Các bạn dùng cái gay mà nó hơi to to một chút á, thì mình gay nó dễ hơn là cái gay nó bị dày quá. Mình gay xong hết rồi thì còn cái xác dừa thì các bạn cho trực tiếp vô luôn, bởi vì cái xác dừa mình không có gay nè, mà nó qua cái gay nổi. Cho vô rồi mình trộn lại, mình trộn cho nó đều. Và lúc này cái bột của mình nó ở cái dạng tơi xốp vậy nè các bạn. Đây, rất là xốp luôn, xốp xộp luôn. Các bạn nhớ đừng có cho nó quá mềm nha, quá mềm là mình làm cái bánh bị nhão không ngon. Phần bột xong thì mình chuẩn bị đây là những cái khuôn bánh ống nè. Các bạn nấu cho thật là nóng cái khuôn này lên nha. Và mình dùng cái chai nước đó các bạn, mình cắt, mình lấy cái miệng của nó nè để mình làm cái quặn. Hoặc là các bạn dùng cái quặn, cái phễu cũng được luôn. Mình sẽ để nó vô và mình cho bột vô từ từ. Các bạn cho vô và mình lấy cái muỗng á, mình tán cho bột nó rớt xuống. Các bạn nhớ mình cho vô xốp thôi, đừng có đè nén quá là cái bánh của mình nó bị giãn chặt, không có ngon. Bánh này là phải xốp, với cái đánh bột gạo thì nó phải xốp. Đây mình cho vô nè, mình lắc cho nó rớt bột xuống tự nhiên. Rồi mình cho xong hết nè. Bây giờ mình chuẩn bị những cái nắp á. Cái nắp này là mình dùng những cái giấy nướng đó các bạn. Các bạn khoét một lỗ. Cái khuôn này mình đặt mà người ta không có làm cái nắp cho mình. Thường thì phải có một cái nắp đậy lại. Thì mình dùng cái miếng giấy nướng này mình đậy cũng được luôn. Mình đậy cho nó kín hơi.
Thì nếu các bạn không đậy cũng được nữa, bánh vẫn chín nhưng mà nó hơi lâu thôi. Mình nấu một hồi á, khi mà mình thấy cái hơi này nó lên nhiều trong cái ống bánh vậy nè các bạn, là bánh nó chín rồi nha. Khoảng chừng 3 tới 5 phút tùy theo cái nhiệt độ lửa các bạn nấu nữa. Đó, nó lên cái hơi rất là nhiều. Vậy là bánh nó chín rồi đó. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra nè. Đó, cái bánh ống của mình nè các bạn, xốp xộp luôn ha. Nhìn rất là ngon rồi nè, màu xanh đẹp mắt nữa. Mình sẽ lấy tiếp cái ống thứ hai cho các bạn xem nha. Wow, rất là ngon luôn ha. Mình dùng cái lá dứa mà mình xay nhiều quá thì nó ra cái màu đậm đẹp. Mình lấy nó ra bằng cái lá chuối vậy nè các bạn, để cho nó đừng có dính nè, rồi đừng có nóng cái tay mình nữa. Rồi các bạn rút cái ống ra, rất là dễ dàng ha. Đây, tương tự thì mình lấy tiếp 4 ống ra luôn, rồi mình sẽ nấu tiếp. Đây, mình đã hoàn thành xong cái bánh ống lá dứa với bột gạo và dừa. Bánh ống có cái màu đẹp nè, bột thì xốp xốp, béo nước cốt dừa và thơm mùi lá dứa. Rồi bây giờ sẽ mời các bạn cùng thưởng thức cái bánh ống lá dứa nha. Có 200g bột thôi á các bạn, mà mình làm ra được bao nhiêu đây nè. Cái bánh ống rất là ngon luôn nè. Lúc trước á, mình rất là thích ăn cái bánh này. Có người á thì không có trộn đường dừa vô, mà cho đường dừa lên trên mặt cuốn lại ăn. Nhưng mà mình thấy cái bánh truyền thống của mình á, cho đường dừa vô thì ngon hơn. Rồi cái bánh béo ngon này các bạn, xốp xốp và nó thơm cái mùi lá dứa nè. Cái độ ngọt cũng vừa thôi, không có bị quá ngọt. Ăn ngon lắm luôn, giống y hệt cái bánh mà lúc hồi nhỏ mình hay ăn á. Xốp xốp rất là ngon. Này, cái bánh cái ống cũng tròn tròn đẹp nữa. Cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi và ủng hộ mình nha. Xin chào, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.